Rồi, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm một cái video để test cái khả năng chịu tải của cái con máy hàng mini này của ha. Ở đây là cái dòng máy hàng mini Megatech, có cái mã là 120EF. Thì đây là cái dòng máy hàng mini hàng tối đa được que chấm là 3 ly 2 ha, và hàng kéo liên tục là 2 ly 6. Thì những cái con máy hàng mini rất là thuận tiện cho chúng ta khi chúng ta làm việc ở trên cao ha. Đó. Khi mà chúng ta làm việc ở trên cao cần mang vác những cái con này thì chúng ta sẽ mang cái này chúng ta làm, không cần phải dây nhợ nó lòn khòn ha. Cái con này rất là ngắn nha. Thì mọi người hãy xem cái con này, cái chiều dài của dưới đít đây nè. Cái chiều dài của dưới đít thì nó là 23 nha. Còn bề ngang dưới đít đây là 10. Đó. Còn cái chiều cao bên hông của con này nó chỉ có khoảng cỡ 15 thôi. Đây. Đó. Nó rất là nhỏ luôn, nó đưa ngàn tay nằm như thế này. Như anh em ha. Nó rất là nhỏ nha, nên khi anh em nào muốn mua quyết định nuôi con này thì tìm hiểu cho kỹ, để khi mà nhận hàng nhiều lúc sợ nó anh em thấy nhỏ quá thì nó lại hàng không nổi thì cũng mất công ha. Nhưng mà không sao, hôm nay mình sẽ test cho anh em về cái khả năng hàng của nó. Nhà sản xuất yêu cầu là 32 là chỉ chấm thôi, nhưng mà trong cái video này mình sẽ kéo liên tục cho anh em 4 que luôn nha. Mình sẽ kéo liên tục 4 que 32 cho anh em xem có khả năng nó hàng như thế nào. Thì đây là cái dòng máy hàng nó không có cái mặt đồng hồ ở đây nha. Thì thật sự mà nói với mọi người á, cái mặt đồng hồ đối với những anh em thợ hàng mới vào nghề thôi. Còn những anh em mà đã hàng chuyên nghiệp rồi, cái đồng hồ này nó không có tác dụng vậy đó. Anh em cũng chẳng cần xài, mà nhiều lúc cái đồng hồ này chưa chắc gì chính xác bằng cái chuyện mà mình chỉnh nữa ha. Đó, tùy theo cái vật liệu mình cần hàng dày mỏng mà mình chỉnh cái độ hàng nó khác nhau. Đó, trong video này mình sẽ test cho nó để cho anh em xem coi cái nó hàng khỏe hay không. Bởi vì những cái khuyến cáo nhận xuất là chỉ hàng tối đa 3 ly 2, còn anh em về xài gia đình xài gia đình thì đôi lúc mình cũng có kéo 1-2 đường 3 ly 2 thì mình thử xem có kéo nổi không nha. Ok, mình sẽ thử cho anh em xem. Trước tiên thì mình sẽ thử 4 que này là que 3 ly 2 đây anh em ha. Đây, nó lớn như thế này nè. Còn que này là que 2 ly 6 nè, anh em thấy không? Cái 3 ly 2 và 2 ly 6 nó sẽ khác xa như thế này, nó đó anh em thấy không? Đây. Đó, nè. Đó. À. 3 ly 2 to, 2 6 nó sẽ nhỏ. Cái xung nó phải lớn để nó đốt cháy cái sắt này nha nè, nó đốt cháy cái que 3 ly 2 này. Ok ha, mình thử luôn. Thì trước tiên mình sẽ hàng khoảng cỡ một đoạn nha, coi cái đường hàng nó như thế nào ha, nó có đẹp hay không. Rồi sau đó mình sẽ bắt đầu hàng kéo liên tục ha. Đây mình sẽ kéo thử một đoạn xem ha anh em ha, xem coi nó đẹp hay không cái đã.
Rồi anh em xem cái đường hàng nha, cái đường hàng này rất là đẹp luôn nè. Rồi ok ha, đó đường hàng rất là đẹp, rất là đều luôn lửa đều rồi, cái gì cũng đều á. Đây là hàng que 32 nha, đó rất là đẹp ha, nó không có lỗ hang, đều thẳng tắp. Rồi đó là khi mà mình mới bật máy hàng. Bây giờ mình sẽ kéo liên tục 4 que rồi mình hàng lại coi nó đẹp hay không ha mọi người ha.
quá dữ luôn em ha, 3 que liên tục rồi nha. Rồi đây là que cuối cùng ha, mọi người thấy nó ăn rất là ngọt ha. Đó thì mình sẽ kéo liên tục luôn cho anh em xem. Ok, quá dữ luôn anh em. 4 que liên tục 3 ly 2 nha. Nó quéo luôn cái cây luôn kìa. Em thấy không? Thì mình quay qua nói cái máy hàng này là máy hàng Phini anh em ha. Cái sức mà nó kéo liên tục mà cái que 3 ly 2 nó rất là lớn luôn. Nó rất là lớn như nè. Đó. Rất là lớn luôn ha. Thì mọi người thấy sức chịu đựng nó rất là lớn nha. Bên cái hàng mình bán cái dòng cái hàng này chỉ có 1 triệu 150 ngàn thôi, 1 triệu 150 ngàn thôi ha. Thì theo nhà sản xuất họ nói cái que này, cái máy này kéo liên tục là được 2 ly 6 nha, còn 3 ly 2 này chỉ chấm bon thôi ha. Nhưng mà mình kéo liên tục cho anh em xem 4 que. Thì nói chung gia đình mà có giờ anh em mà hàng liên tục được 4 que không nha. Liên tục là anh em làm sao anh em hàng liên tục 4 que rồi ha. Thì mình có thể mình chấm bon, mình lâu lâu thì mình có thì mình kéo, thì cái đó vẫn đáp ứng được nhu cầu cho anh em ha. Một cái con máy hàng nhỏ xíu xíu vậy mà nó làm được một cái việc rất là mạnh mẽ luôn, rất là mạnh mẽ nha, cực kỳ luôn, cực kỳ khỏe luôn. Thì ở đây là mình test thực tế đó, 4 que 3 ly 2 đây, và cái đường kéo đầu tiên của mình nó rất là đẹp ha. Ok, thì bây giờ mình sẽ kéo lại thêm một đường nữa. Sau quá trình nó đã test được 4 que, chỉ một lần đầu của mình đã kéo cho anh em xem nó rất là đẹp. Lần cuối cùng mình sẽ test là thử sau khi 4 que rồi nó có đẹp hay không nha anh em. Đó, hiện tại cái dòng thì mình vẫn chưa chỉnh hết nè anh em xem. Cái dòng thì nó vẫn nằm ở vị trí này ha, vị trí này chưa hết tới dưới đây phía trên này nha. Đó, nó chỉ còn nằm trên đó đó, thì nó chưa có tới vị trí dưới đâu. Nó còn tăng lên được nữa nha anh em, nên cái chuyện mà 3 ly 2 này nó còn đốt nữa. Ok, bây giờ mình sẽ hàn thêm một chút nữa ha, để cho anh em xem cái đường hàng nó có đẹp như ban đầu hay không. Anh em chờ một chút. Đây 3 ly 2 ha. Cái này mới 2 ly 6 nè nha, để cho anh em thấy rõ cái thằng 3 ly 2 6 nó khác chỗ nào.
Ok, vẫn đẹp nha anh em. Này mình kéo nó hơi nhanh, kéo nó hơi nhanh đó, nè thấy không, nó cái đường nó liền luôn nè, đây nè cái đường này nè đó. Những cái dải cá này mình kéo nó hơi nhanh nên nó sẽ như thế này, chậm lại một chút nha anh em. Đó, nó không nó liền lạc, nó không có bọt, không có ấy đây ha, rất là liền luôn đó. Thì cái này mình kéo chậm lại một chút thì nó sẽ đẹp hơn. Đó anh em xem rất là đẹp ha, đẹp đây nè, nào cái đường hàng rất là đẹp ha. Sau khi đã test những cái 4 que liên tục thì mình hàng lại ba la anh em thấy không, rất là đẹp luôn. Ok rồi, nói tóm lại những con cái hàng này rất khỏe, mini mà hàng cực kỳ khỏe luôn. Coi như là mình kéo liên tục là anh em thấy không, nãy giờ kéo coi như là 5 que luôn rồi đó, chứ không còn 4 que nữa, tại mình còn thử này nọ ha. Đó thôi như đó đủ rồi ha, rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ khui ra coi bên trong nó có gì nha anh em. Rút điện ra cái có gì nhỏ xíu mà nó khỏe thế. Đây. Thì nói với anh em thân, mấy này là bằng dây đồng hết rồi nha, chứ không còn nhôm đâu. Nhôm thì thực sự mà nói chứ không có kéo nổi những cái que đâu nha anh em. Giờ mấy cái máy hàng này mà xài nhôm nữa thì thôi cái gì còn, chắc xài chút xíu nó cháy trà nó rồi. Cái dây nhôm thì có, cái dây mà dây hàng á nha, ví dụ như đây nè, những cái dây này nè, dây hàng nè, thì cái dây này anh em có thể đổi được ha. Mà cái bộ theo nó là bộ này dây nhôm nha. Nãy giờ mình hàng cái này liên tục anh em thấy không, dây nhôm đó mà hàng liên tục mà đã 3 ly 2 luôn mà không có xi nhê gì luôn ha. Dây hàng anh em ha, đây nè, những cái dây này là dây nhôm nè, tại dây nhôm anh em cuốn nó mềm vậy nè, nhưng mà nhôm với anh em, nãy giờ mình kéo 3 ly 2 không có sao đâu, không có sao hết đó, chuyện quá bình thường. Đây nó như đây nè, mạnh dữ em thấy không, bo mạch đó rồi, 3 con tụ nha, đây là 3 con tụ luôn nha anh em đó, 3 con tụ. Ồ, hàng nãy giờ mà không có nóng ta, ấm một chút mà nó không đóng, không đúng, ấm một chút xíu. Này cũng này nhôm ha, mình thấy bình thường không có gì hết, này cũng bình thường luôn ở đây ha. Nói chung nó không, nó nói với anh em không nóng đúng mà nó hơi ấm một chút mà anh em thấy mình kéo liên tục cái que mà kéo liên tục luôn, cái que
3 ly 2 luôn mà nó chỉ cắm ống vậy thôi, chuyện bình thường anh em á. Giờ anh em đem ra đè tiếp cũng được nữa. Ồ, mạnh dữ. Trời ơi, có 1.150.000 thôi anh em ơi. 1.150.000 Megatet nha. Megatet đó. Nói chung anh em nói cái hàng mini Megatet là người bán họ sẽ biết rồi, quá trời mạnh luôn. Khuyến cáo anh em thì cái này thì mình test khả năng chịu của nó thôi nha. Còn anh em về xài gia đình thì lắm thở 10 thì mới kéo được hết que 3 ly 2. 3 ly 2 đó với hàng sắt dày. Còn những anh em hàng nó phần là 2 ly 6 không, mà 2 ly 6 cái kiểu này hàng biết chừng nào nó mới hư. Biết chừng nào mới hư ha. Đó, làm rất là đẹp ha, rất là đẹp, nhỏ gọn mạnh. Rồi ok anh em đã có nhu cầu mua một cái con máy hàng nhỏ mạnh khỏe, ok ghé cửa hàng lấy, có 1.150.000 thôi, giá chưa gồm phí ship nha, giá chưa gồm phí ship. Rồi thôi, cảm ơn, xin chào, hẹn gặp lại.